Xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh Long Mã Snap. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ đánh giá con Ultra 9 đời mới nhất của Intel. Nhầm ký bản quá à? Không phải, hôm nay là có review Ultra 7 nhưng mà mạnh ngang Ultra 9. À, mình xin lỗi. Trên tay ngày hôm nay của mình là con Ultra 7 2700K Plus. Nó chính là con Ultra 7 đời mới nhất của Intel và đang được đánh giá là mạnh như một con Ultra 9. Tại sao mình lại nói như vậy? Bởi vì khi các bạn nhìn qua thông số của con Ultra 7 2700K Plus này, các bạn có thể thấy là từ số nhân số luồng cho đến bộ nhớ luyện kích L2, L3 nó đều tương tự so với một con Ultra 9 285K. Chỉ có một phần duy nhất đó chính là nó yếu hơn con 285K một chút về phần xung nhịp. Nhưng mình nghĩ với cái thông số như này, chưa cần là benchmark hay là test hiệu năng thực tế đi nữa, thì chắc chắn là hiệu năng của con 2700K Plus này nó lại tiệm cận so với con 285K. Và một điểm nữa, giá của nó hiện tại là đang rẻ hơn so với con 285K tận 3 triệu. Chúng ta rẻ hơn 3 triệu mà chúng ta có hiệu năng tương tự so với một con Ultra 9. Và chưa kể đấy là còn giá hiện tại build kèm PC của ARC Computer là nó chỉ khoảng 10 triệu thôi mọi người nhé. 10 triệu mà chúng ta đã có hiệu năng của một chiếc Ultra 9 rồi. Tại sao con 2700K Plus lại ra mắt vào thời điểm 2026 này? Đây là do, cái này là cũng do quan điểm cá nhân và mình cũng gọi là suy đoán thôi nhé. Thì hiện tại giá RAM DDR5 đang rất là cao so với mức bình thường, nên là nhu cầu mua sắm những chiếc máy đời mới nhất của người dùng sẽ rất là giảm đi rất là nhiều. Nên là Intel buộc phải ra động thái giảm giá, đó chính là ra mắt con 2700K Plus này. Là sao để có thể kích cầu người dùng có thể mua lại những chiếc máy tính đời mới. Và vẫn như thường lệ của kênh ARC Computer Long Mã Snap thì bây giờ mình sẽ chuyển qua phần test hiệu năng thực tế. Nói một bao nhiêu vẫn không bằng việc là chúng ta sẽ test thực tế con 2700K Plus này với các ứng dụng render 3D. Mình sẽ giới thiệu qua cấu hình của mình test để mọi người có thể tham khảo. Mục đích của mình vừa setup cấu hình test này, vừa làm sao để chúng ta có một cấu hình tối ưu nhất về giá thành với con chip 2700K Plus này. Chúng ta sẽ phải lựa chọn một con mainboard rẻ tiền nhất này, hoặc là một chiếc tản nhiệt rẻ tiền nhất mà vẫn có thể đảm bảo được hiệu năng của chiếc 2700K Plus này, thì chúng ta mới sẽ có một bộ 2700K Plus hiệu năng trên giá thành nó rẻ nhất và vẫn đảm bảo và ổn định nhất, đúng không mọi người? Thì chiếc mainboard ngày hôm nay mình sử dụng đó chính là con Z890 Eagle Wi-Fi 7. Tản nước mình đang sử dụng đó chính là con Thermalright Aqua Elite V6. Ở trong mức giá này thì mình thấy có thêm một chiếc mã tản nhiệt nữa, đó chính là Eralec Vertex 360 Lite ARGB. Thì đây cũng là một chiếc tản có cùng mức giá là 1.450.000 ở hiện tại của mình nhé. Đấy, nếu mà các bạn thích con tản nào thì dùng thôi. Mình đánh giá hai con tản này hiệu năng ngang nhau. Và thêm một điểm nữa nhá, là với con 27K Plus này chúng ta chắc chắn là sẽ phải update lên bản BIOS mới nhất mọi người nhé. Lần đầu mình test thì mình cũng vội vã mình lắp con chip này vào, và kết quả mọi người biết là gì đấy, là nó giật tung đùng luôn. Đời xung nó chỉ chạy được ở 0,5 GHz bởi vì nó không tối ưu, và mình mất rất nhiều thời gian để update BIOS con này lên bản mới nhất để tương thích con chip này, và hiệu năng nó đạt đúng ở cái mức ổn định. Ở bài test đầu tiên vẫn như thường lệ thôi, là chúng ta sẽ test Ciben R23. Mặc dù ở thời điểm hiện tại là bây giờ đang có R26 rồi, nhưng mà do hiện tại mình chưa test nhiều con chip bằng R26 nên mình chưa đưa kết quả của R26 lên, nên mình vẫn sẽ test bằng R23 trong quen thuộc thôi. Và lần đầu mình muốn thử bung sức mạnh với con Z890 Eagle này, và mình đã thử nó với mức hiệu năng setup sẵn của bên đấy, đó chính là mức Unix, và nó cho ra điểm số các bạn biết là bao nhiêu? 42.000 điểm. Và các bạn biết điểm số này đúng là tương đương với con 285K, không có gì là khác biệt hay là đặc biệt gì so với kết quả dự đoán cả. Nhưng có một điểm đặc biệt nhé, mọi người rất quan tâm nữa, đó chính là con 27K Plus này chúng ta ăn đến tận hơn 300W điện, và nhiệt độ của nó cũng chạm mức kịch trần, đó chính là 98 độ C. Thì con 285K chúng ta nhiệt độ cao nhất nó chỉ khoảng là tầm 9x thôi. Điện năng tiêu thụ của con 285K ở mức Unix nó chỉ rơi vào khoảng 260W. Cái kết quả này thì cũng có thể là do một phần bị chênh lệch, là do bởi vì mình hôm nọ ấy, là mình dùng con 285K với con Z890 Gaming X Wi-Fi 7 thì có thể là con main nó xịn hơn một chút, nên là nhiệt độ nó cho ra là mát hơn. Con này là con Eagle nên là nhiệt độ nóng hơn, hoặc cũng có thể là do cái bản BIOS này nó mới ra, nó chưa kịp tương thích với con 27K Plus. Với benchmark thì tạm thời là cứ như thế đi, hiệu năng nó cũng bằng so với con 285K rồi. Và bây giờ mình sẽ chuyển qua phần render thực tế với Cora Render. Ây chà, kết quả lần này của con 27K Plus có nhiều vấn đề để nói đây. Thứ nhất
là nó nhanh hơn con 285k mọi người ạ. Con 285k nó mất 9 phút 10 giây, trong khi đó là con này nó mất 9 phút thôi. Thì mình biết, thì công nhận là mình biết đây là kết quả nó chênh này nó không nhiều đi, nhưng mà nhanh hơn thì nó vẫn là nhanh hơn đúng không mọi người. Mà mọi người biết rồi đấy, con này nó đang rẻ hơn 3 triệu mọi người nhá. Tức là chúng ta có bỏ thêm 285k, nó chỉ được gần như là được cái mát hơn thôi. Bởi vì mọi người thấy là con 285k nó chỉ ăn 260W điện, nhưng mà chúng ta chậm hơn một tí. Trong khi đó là con 270k nó rẻ hơn 3 triệu và nó thậm chí còn nhanh hơn con 285k cơ. Đây là một kết quả khá là ảo. Như về phần vấn đề nhiệt độ ấy, thì mọi người có thể thấy luôn là con này nó sẽ nóng hơn này, ăn điện nhiều hơn so với con 285k. Nhưng mà do đây là mình đang để ở cái mức setup cao nhất, gọi là mức gần như là tới hạn của con main này. Nhưng mà nếu chúng ta để với mức setup nó thấp hơn thì sao? Và hiệu năng có thay đổi thì không? Và kết quả của mình trả lời đó chính là không mọi người ạ. Gần như là kết quả là vẫn như thế. Và mình đã để với mức là Intel Extreme ấy. Và nhiệt độ lần này nó cũng dễ thở hơn rồi, nó chỉ loanh quanh khoảng 80 độ thôi. Việc mình để ở cái mức hiệu năng là Unix nó gần như là chả giải quyết được vấn đề gì cả với cái main này. Tức là nhiệt độ nó vừa nóng hơn này, công suất tụ điện mạnh hơn này, và hiệu năng nó cũng chả hơn bao nhiêu, chắc hơn được khoảng 1 đến 2 giây. Và như vậy là nếu với con main Z8 Triumph Eagle này thì mình xin khẳng định luôn là nó có thể cân con chip 28k ngon lành. Và cái tản nhiệt Aqua Edit V6 này cũng ngon lành luôn. Như vậy là chúng ta có thể yên tâm setup một cấu hình 27k lớn với combo main chip này rồi. Bây giờ thì mình sẽ thử test nó V-Ray với gọi là render trường xem như thế nào nào. Và sau một thời gian chờ đợi với video cho SketchUp và mình render bằng CPU thì con 270k Plus này của chúng ta sẽ render mất 36 phút. Và khi chúng nó so với con 285k. Ủa, thật sự là render một cái ảnh tĩnh mà 36 phút. Thế thôi, giờ dùng AI cho nhanh, ai cần render ảnh tĩnh mà CPU lâu thế được. Mà đây có một ảnh Full HD chứ. Đây là tôi cố tình setup cho file nặng để render mất 36 phút bạn hiểu chưa? Chứ không phải là render một bức ảnh tĩnh mà Full HD bình thường chúng ta làm nó sẽ render mất 36 phút. Bởi vì đây cho bây giờ ấy, với thiết lập tối ưu thì chúng ta để render một khổ ảnh 4K mà chỉ mất mấy phút thôi. Với cả thực ra đây là shop mình cũng không phải là làm nghề kiến trúc, đây là mình được mượn một số file của một số khách hàng để có thể thử nghiệm với các con chip hay là những với cấu hình đời mới nhất thôi. Với cả không phải nhu cầu nào chúng ta có sử dụng AI nào đâu nhá. Mặc dù bây giờ một số phần mềm render đã bị lép vế trước AI, nhưng mà còn rất nhiều nhu cầu làm đồ khác nhau hiện tại chúng ta chưa thể áp dụng AI được. Hơn nữa mình cũng cảm thấy là việc con chip này render mất 3 phút ở cái file test này với V-Ray ấy, cộng thêm với việc là kết quả khi chúng ta test V-Ray với Corona nó cũng không khác nhau nhiều nữa. Nên từ giờ có thể là với những bài test về hiệu năng của những con CPU ấy, mình sẽ bỏ bài test V-Ray cho SketchUp đi. Đấy, và bây giờ mình render bằng chip, mình sẽ chỉ render bằng Corona thôi để test thực tế cho mọi người xem. V-Ray thì nó cũng không cho kết quả khác quá là nhiều. Chuyển qua phần test game. Mọi người biết là con 20k Plus này ấy, đang có tin đồn là nó sẽ mạnh bằng một con 7000x 3D khi chúng ta chơi với một số tựa game FPS. Nên là hôm nay mình cũng sẽ thử tò mò là mình sẽ test hiệu năng con chip 27k Plus này và so sánh nó với con 14.000 ảo thật đấy. Thực tế gần đây ấy, là con 7000x 3D của bên shop mình đang hết hàng, nên là mình chưa test được với con 7800x 3D để so với con 270k Plus này. Nên là có gì mọi người chờ đợi nhé. Còn nếu mà mình đã test kịp xong ấy thì mình sẽ chèn luôn vào cái clip này. Thực tế về con 7800x 3D ấy, nếu nói về giá thành lẫn chi phí mainboard và thậm chí là chi phí về tản nhiệt ấy, thì nó đang rẻ hơn con 270k Plus này có là nhiều. Tức nó rẻ hơn khoảng mấy triệu luôn cơ. Căn bản con 7000x 3D nó sẽ phục vụ cho chỉ nhu cầu gaming thôi. Nên là nếu ai thuần về việc chơi game hay giải trí thì con 7000x 3D mình vẫn khuyên đó là lựa chọn tuyệt vời hơn con 270k Plus. Tức là nếu mà ai vừa chơi game vừa làm việc thì con 270k Plus này sẽ lựa chọn tốt hơn. Còn con 7000x 3D sẽ cho nhu cầu thuần gaming. Mình sẽ test 3 tựa game chính, đó chính là CSGO, PUBG và Valorant.
qua 3 cái game FPS vừa rồi thì mọi người nghĩ sao về con 27k Plus này? Thì mình nghĩ thôi là cũng được đấy. Dù sao thì nó cũng rẻ hơn 3 triệu mà. Con 14.9k bây giờ thì nó cũng hơi đắt rồi đúng không? Còn 285k thì mọi người chắc là cũng biết kết quả của nó khi test game như thế nào rồi. Mọi người nghĩ sao về con 27k Plus này? Cộng thêm việc là con Z890 Eagle Wi-Fi và một con tản nhiệt nước thơm một đôi Aquanit V6 này, nó có thể cân ngon lành được con chip 27k Plus này. Tại sao mình lại không khuyến nghị con 27k Plus này lắp với bên B860 ở thời điểm hiện tại? Bởi vì thứ nhất là BIOS nó chưa ngon này, cộng với việc là con B860 này phơi điện ít hơn. Mình nghĩ nó chỉ đảm bảo với con 265k thôi, bởi vì con 265k thường nó chỉ ăn dưới 200W điện. Và trong khi đó con này ở với cái mốt bình thường đi nữa thì nó sẽ ăn vào khoảng 230 cho đến 240W điện. Nên là mình sẽ khuyến nghị là không lắp với con 27k Plus này với những con bên B860 dòng top nhá. Nếu mà dòng ATX thì mình nghĩ là có thể được, nhưng mà những con MATX thì mình khuyên là không. Mà bên ATX thì chắc là chỉ dành cho ai thích skin đẹp thôi, chứ còn giá nó có khi là còn đắt hơn mấy cái mã Z890 bản base đấy. Để setup cho cái bộ 27k Plus này với thời điểm hiện tại này thì giá mình nghĩ sẽ khoảng từ 40 đến 42 triệu. Đây là thời điểm hiện tại nhá, có thể sau này một thời gian nữa có thể Intel có thể động thái là giảm giá thêm với con 27k Plus này. Tổng kết lại, con này sẽ đáng mua với những nhu cầu là đó chính là nhu cầu vừa chơi game và làm việc, và cụ thể là với nhu cầu edit video, và với những ai đang có nhu cầu render bằng CPU, và cụ thể là với phần mềm Corona Render cho 3ds Max. Vì đây thì không cần nhé, bởi vì đây giờ người ta chuyển chủ yếu dùng bằng Vantage rồi. Và đấy là mình phải chốt chắc chắn lại, hoặc là chúng ta sử dụng gần như tất cả các phần mềm kiến trúc và chơi game thì chúng ta sẽ mua con 27k Plus này. Còn lại mọi người có quan điểm nào khác về con 27k Plus này không thì hãy comment ở phía dưới hoặc góp ý cho kênh ALC Commenter của chúng mình nhé. Ngoài ra thì bên mình đang có một group, đó chính là Build PC làm việc. Group này sẽ giúp mọi người giải đáp thắc mắc trước khi mọi người xuống tiền mua một bộ PC để làm việc sao cho hợp lý nhất. Ngoài ra mọi người hãy follow cho mình thêm kênh TikTok của ALC Commenter nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp mọi người ở những clip lần sau. Sắp tới hãng gửi con 250k Plus đấy. Thôi, đã bảo rồi, kịch bản là chỉ 20k Plus thôi, 250k Plus ở clip sau mọi người nhé.